Mối thù giữa anh hai và con chó được tạo nên từ đây. Hôm đó là một ngày đẹp trời, tôi và anh hai đi ngang qua một ngôi nhà. Có một con chó rất hung dữ, khi chúng tôi đi qua lại lao ra và sủa lên. Cũng may là nó đã bị xích lại rồi, nhưng cho dù như vậy, nó cũng làm chúng tôi chết khiếp. Nó gần như tạo cho tôi và anh hai một cái bóng tâm lý. Với tính khí của anh hai, sẽ không thể chịu khuất phục. Hôm đó, nhân lúc chủ nhà đi làm đồng, anh hai đến nhà và gọi tôi. Anh ấy nói cần phải cho con chó biết rằng đại ca nhỏ của ngôi làng này là ai. Anh hai lấy một cây sào tre dài. Một trận chiến giữa người và chó bắt đầu diễn ra. Con chó bị đánh và sủa lên. Nó không hề sợ hãi anh hai đang cầm sào, mà còn hung dữ hơn. Tôi đứng bên gốc cây từ xa và nhìn, sợ rằng dây xích chó sẽ bị đứt. Tôi có thể trốn được luôn. Kết quả đúng như tôi dự đoán, dây xích thực sự đã bị đứt. Con chó như được phá giải phong ấn, lao thẳng đến chỗ anh hai. Anh hai sau khi thấy cảnh này, nụ cười hớn hở tắt hẳn, khuôn mặt dần co quắp lại, lập tức ném cây tre và co giò bỏ chạy. Tôi chờ đợi khoảnh khắc này từ lâu rồi, lập tức nhảy lên cây. Anh hai cũng muốn tới trèo cây, nhưng không kịp nữa rồi. Anh hai xách quần chạy, vẫn nói vọng lên: hãy mau nghĩ cách đi, cứu anh với. Con chó vẫn đuổi phía sau. Tôi lúc này lo lắng suy nghĩ, không thể thấy chết mà không cứu, dù sao cũng là anh mình. Tôi nhảy xuống đất, nhặt lấy cây tre của anh hai, đuổi theo đánh con chó. Còn con chó đang đuổi theo anh hai. Khi đến cạnh một cái mương, anh ta nhảy xuống mương và biến mất. Con chó lúc này không còn thấy mục tiêu. Nó quay lại, thấy tôi đang cầm cây tre. Tôi thấy không ổn, vội quay người bỏ chạy. Phải làm gì đó để trốn thoát. Tôi nghĩ lại cách của anh hai vừa sử dụng, nhanh chóng nhảy xuống mương. Có vẻ như con mương này được đào cho tôi. Nó vừa phải, không quá sâu, không quá lớn. Tôi phải nín thở trong nước bùn hôi hám. Đúng là khi người ta gặp nguy hiểm, đều sẽ làm được những điều phi thường vượt quá giới hạn. Tôi không biết mình đã lặn được bao lâu. Khi lên bờ đã không thấy con chó, anh hai cũng đã không còn ở dưới mương nữa. Nhìn hướng cỏ dại bị xô ngã, tôi đoán anh ta đã bỏ dọc theo con mương. Được lắm anh hai, em liều mạng cứu anh. Còn anh thì mặc kệ, chạy trốn một mình. Tôi lết người đầy bùn về nhà, vừa vào đã ăn trận đòn. Tao có phải âu xin đâu mà giặt đồ cho mày mãi vậy. Tất cả đều tại con chó đó, phải phục thù. Ngày hôm sau, tôi hẹn gặp anh hai. Nhìn vết bầm trên mặt anh hai, tôi đoán anh hai cũng mới được tẩm quất xong. Anh hai nói lên ý tưởng, nói rằng chỉ cần leo lên ngọn cây như hôm qua, sau đó dùng súng cao su bắn xuống, chắc chắn con chó sẽ phải ngoan ngoãn. Lần sau chúng ta đi qua, sẽ không dám sủa nữa. Tôi nghe xong liền đồng ý. Dù có tuột xích, nó cũng không làm gì được. Thế là chúng tôi mang súng cao su đến đó. Tôi vẫn trèo lên cây của mình, anh hai ở cây phía đối diện. Tôi phải nói rằng kế hoạch này thực sự hoàn hảo. Con chó nhìn chúng tôi, bất lực không thể làm gì được. Chúng tôi phấn khích tột độ, cười không nhặt được mồm. Anh hai còn vui sướng, nhún nhảy trên cây, khiêu khích con chó: mày ghê lắm rồi phải không? Bỗng nhiên một tổ ong rơi xuống, cắm thẳng vào cành cây trước mặt. Là tổ ong vỏ vẽ, ong bay ra loạn xạ. Trong phút chốc, anh hai bị trích hét lên. Tôi đứng bên kia thấy vậy, liền nói: anh hai, mau chạy đi. Thật không ngờ, anh hai quá liều lĩnh, chịu đau đớn, nhặt tổ ong ném về phía con chó. Cho dù có phải bỏ mạng ở đây, anh hai cũng phải kéo con chó đi cùng. Con chó bị ong đốt, chu lên. Anh hai nở một nụ cười mãn nguyện trong đau đớn. Sau đó anh ta nhảy khỏi cây và chạy đi. Tôi cũng sợ hãi chạy về, nhanh chóng tìm bác hai báo lại tình hình. Anh hai nằm viện mất mấy ngày. Khi xuất viện, cả khuôn mặt anh hai đã biến dạng, không thể nhận ra. Tôi thông báo tin vui rằng anh hai đã chiến thắng. Con chó bị ong đốt và phát điên, ngay cả chủ cũng lao vào cắn, vậy nên nó đã bị bán đi. Anh hai khoái chí cười tươi khi nghe được tin này. Cuối cùng sự hy sinh đã được đền đáp. Sau đó tôi lại nói thêm, nhưng người chủ đã mua một con chó lớn hơn, hình như nó là chó Pitbull. Đột nhiên, anh hai trở nên sững sờ, nụ cười trên mặt cũng tắt hẳn. Dần dần, một giọt nước mắt chảy ra từ khóe mắt anh. Đó là sự hối tiếc, sự bất lực hay là niềm vui?